Every day is a blessing. Mỗi ngày là một niềm vui cho các bạn. It's a beautiful day on the beach. Một ngày đẹp trời tại biển Pocatan. 66 degrees at 5 p.m. The sun still on. People to enjoy the beach. Volleyball. Laying there do nothing. Have fun with friends. And enjoy the blessing. Look at that. I love it. Family time. Friendship time. Thank you Lord. Cảm ơn Chúa. Mọi người đều đến tận hưởng thời gian đẹp đẽ và mát mẻ, bình an. Bye bye everyone. Enjoy your blessing.